Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, Grab girl? my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Let's go. Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes. Trying on all our clothes, clothes. Boys blowing up our phones, phones. Drop top and playing our favorite CDs. Pulling up to the parties. Trying to get a little bit tipsy. Don't stop, make it pop. DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No. Don't stop, make it pop. DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick. My first kiss went a little like this. Mình luôn muốn biết đàn ông nghĩ gì. Ê Như, tao có mua nước cho mày nè. Tao cảm ơn nha. Tao có chuyện này muốn nói với mày. Chuyện Mày đúng là bạn tốt của tao á. Mày là bạn tốt nha. Hả? Rồi, ai có thể tính được kết quả của bài này? Dạ thưa thầy, bài này có kết quả là Bao nhiêu em? dạ, kết quả là 72. Anh Như, chị đi uống trà sữa nha, có bồ tao nữa đó. Ok. Như, giờ em rảnh không? Em có Thưa thầy thể... em về. Uống gì để tao lại kêu nè. Tao uống trà sữa nha. Còn anh thì uống gì cũng được nha. Ok, vậy em gọi trà đào cho anh nha. Nhưng anh rắn mất đó là sao? Tao không ngờ mày là thằng tồi luôn á. Dance. Back door cracked, we don't need a key. We get in for free, no VIP sleeves. Drink that Kool-Aid, follow my lead. Now you're one of us, you're coming with me. It's time to kill the lights and shut the DJ down. This place about to tonight, we're taking over. No. Now I'm out here looking like revenge, feeling like a 10, the best I ever been. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now you're out here looking like regret, ain't too proud to beg, second chance you'll never get. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is a bad bitch, and baby, I'm the baddest. You fucking with a savage. Can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry. Baby, I'm sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing you up like I know that I would. Baby, I'm sorry. Baby, I'm sorry. Mẹ ơi, con có siêu năng lực có thể xuyên qua thời gian á mẹ. Vậy con có thể xuyên qua thời của ông bà ngoại được không? Vậy được chứ. Đó là nhà ông bà hồi xưa hả mẹ? Đúng rồi, thời đó nhà còn nghèo cho nên là dùng lá để làm nhà đó. Mẹ ơi, người yêu tao quen 2 năm trời mà tao mới phát hiện ra nó cấm sừng tao cả năm nay luôn rồi. Mày đi tao. Ê, Ây da. Nhưng mày, mày làm gì vậy? Ủa đây là, tao? đây là mày của tương lai đó. Mày bị thằng này cắm sừng. Nếu mày không muốn tương lai giống như con này thì mày chia tay với lên. Chia tay nó liền. Để không đau Bạn khổ. nói vậy tôi đâu có cắm sừng Vi đâu. Bây giờ mày chỉ cắm sừng mà tương lai. Mày sẽ cắm sừng con bạn tao. Chia tay nó liền. Đây là nơi mà cậu đã phẫu thuật hoán đổi đó hả? Nếu như em không muốn sự thật bị bại lộ thì hãy mang cậu cho nó về đây. Tôi sẽ giúp em đạt điểm 100 tuyệt đối trong sự xinh đẹp này. Giữa sự xinh đẹp và tình yêu đích thực này, hãy suy nghĩ thật kỹ nhé. Ngoan tốt lắm. Xin chào, chúng tôi là cảnh sát, mời cô đi theo chúng tôi. Bộ tôi đã phạm tội vậy hả?
Vì cô là người xinh đẹp nhất trên thế giới này nên chúng tôi có lệnh phải giam giữ cô vào lồng kính để bảo tồn. Cái gì? Mời cô đi theo chúng tôi. Nhưng mà tôi không muốn. Bắt cô ta đi. Hello, mình là Như. Cho cậu hộp sữa nè. Cảm ơn nha. Mà cậu cũng có vết bớt ở trên mắt nữa kìa. Cậu cũng có, mở bên trái ha. Mà sao cậu chuyển trường tới đây vậy? Vì tớ nghe nói soulmate của tớ đang ở đây, nên tớ đã từ Mỹ sang đây để tìm cậu ấy. Vậy chúc cậu sớm tìm được tri kỷ của mình nha. Cậu cũng vậy nha. Bạn học sinh mới đã phải bay từ Mỹ về đây để tìm soulmate. Vậy có khi nào soulmate của mình đang ở đâu đó xa xôi đúng không ta? Như Cậu lại tìm thấy sinh vật lạ gì nữa? Để tớ yên đi, phiền quá. Như, vết bớt của cậu mất rồi kìa. Gì? Mất thiệt rồi nè. Nói tớ nghe, cậu vừa gặp ai vậy? Người tớ vừa gặp là David. không phải là tớ mà là anh em song sinh của tớ, Simon. Gì? Cậu có anh em xinh xinh hả? I'm a Barbie girl in a Barbie world. It's fantastic. My heart is plastic. You can brush my hair and touch me anywhere. Someone save me from this bad daydream. I'm trapped inside these dolls with no escape. They all just dress me up and make me play their games. They all think that I'm perfect, but it's all fake. Blonde hair and a plastic body covers the pain. Nobody can hear you scream behind a picture perfect smile. Nothing's ever what it seems behind these walls. It's all a lie. This ain't build-A-Bear. You don't get to pick and choose. Different ass and bigger boobs. If my eyes are bright or blue. This ain't build-A-Bear. I'm full of flaws and attitudes. So if you need perfect, I'm not good for you. Boys are always playing dolls, looking for the Barbie. They don't look like Ken, hardly have a heartbeat. Need someone who falls apart so he can play Prince Charming. If that's the kind of girl he wants, then he forgot. This ain't build-A-Bear. You don't get to pick and choose. Different ass and bigger boobs. If my eyes are brown or blue, this ain't build-A-Bear. Màu trắng hả? Nhưng cả nhà mình đều là màu đen mà nhỉ? Chả lẽ... Ba mẹ nói thiệt đi. Hồi đó ba mẹ lụm con ở gầm cậu Hạo bụi chuối đúng không? Sao con nói gì? Anh nói xà lơ à? Chứ sao? Tổ tiên của chúng ta cũng có một vài người có màu trắng đó con. Nhưng con vẫn nên che nó lại đi. Đừng để ai biết gia đình mình là phù thủy đó nha. Hello Ryan. Cậu có màu xanh lá hả? Là sinh năng lực gì ạ? Tớ có thể điều khiển được thiên nhiên đó. Wow. Mà cậu chưa hiện màu sắc nữa hả? Chắc chưa lát xong ấy mà. Nếu mà có kiểm tra thì con giả bệnh rồi xin vào phòng y tế đi nghe chưa? Dạ con biết rồi. Như, ăn bánh không nè? Ủa, cậu có siêu năng lực giống Ryan luôn hả? Ý cậu là sao? Never get free, lamb to the slaughter. What you gonna do when there's blood in the water? The price of your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? Look me in my eyes, tell me everything's not fine. All the people ain't happy, and the river has run dry. You thought you could go free, but that system is done for. If you listen real closely, there's a knock at your front door. You'll never get free, lamb to the slaughter. What you gonna do when there's blood in the water? The price of your greed is your son and your daughter. What you gonna do? You'll never get free, lamb to the slaughter. What you gonna do when there's blood in the water? The price of your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? Look me in my eyes, tell me everything's not fine. All the people ain't happy,
If I told you this was only gonna hurt, if I warned you that the fire's gonna burn, would you walk in? Would you let me do it first? Do it all in the name of love. Would you let me lead you even when you're blind? In the darkness, in the middle of the night, in the silence, when there's no one by your side, would you call in the name of love? In the name of love, name of love. Yeah. La la la. Hey, boy, you never had much game, so I needed to upgrade. So I went and walked away, way. Now I've seen you been hanging out with that other girl in town, looking like a pair of clowns. Remember all the things that you and I did first, and now you're doing them with her. Remember all the things that you and I did first. You got me like this, and now you're taking her to every restaurant, and everywhere we went, come on. And now you're taking her to every restaurant. You got me like this. Boy, you can say anything you Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it Now that I got a taste, I think that I'd suffocate for every second that you aren't by my side. But now I'm stuck at the gate, a Lucifer's estate. I fell in love with a girl I met in hell, thinking about all the things, the way you pull my strings. I love the way you turn me on. I ain't Hades, but I'm the king. I'd do anything so that I could take you home. She drove me crazy, yeah. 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 Ring around the rosy, pocket full of posy. I'ma fucking blow all the ashes down. Ring around. Cộng thêm 100 tuổi thì biết được cả thế giới. Tò mò quá đi. Hôm nay đi học. Này, sao con lại không chọn chiếc bánh tăng tuổi thọ vậy hả? Tại nó không có thú vị gì hết á. Con thật ngu ngốc. Ba con đã mất tích khi vừa biết được sự thật về tam giác quỷ. Mà sao con còn? Con sẽ không như ba đâu mẹ à. MH370 tại sao lại biến mất? Rồi kim tự tháp có phải là do con người sai không? Rồi người ngoài hành tinh nữa, liệu họ có thật sự tồn tại và đang kết nối với loài người? Tò mò quá đi, mất khi nào biết đây. Này Như, sao cậu ngốc quá vậy? Mẹ tớ lại gọi mắt cậu ra. Mong sao không có chuyện gì xảy ra với cậu. Tớ lo cho cậu lắm. Biết rồi mà, sẽ không sao đâu. Bye bye. Xin chào, tôi là hướng dẫn viên cho cuộc hành trình biết được cả thế giới. Tôi đến để đón cô. Ta biết nhau từ lâu rồi, ta hiểu từng thói quen của nhau. Tuy không phải người yêu với nhau, ta vẫn hơn là bạn. Ta biết nhau đang nghĩ gì, không cần phải nói ra làm chi. Câu chuyện này cứ như vậy đi, phân tích thêm làm gì. Mình bên nhau giống như người yêu, nhìn nhau giống như người yêu. Dù không phải là tình yêu, nhưng chắc chắn không phải tình bạn. Dù có lẽ sẽ không dài lâu, nhưng ta sẽ thật đắm sâu.
ở trên tình bạn, ở dưới tình yêu. Tuyệt vời biết bao nhiêu khi có người nuông chiều. Nơi ta ở trên tình bạn, ở dưới tình yêu. Tại sao lại bị lỗi cơ chứ? Mẹ ơi, tại sao con lại không có nguyên tố vậy mẹ? Sao lại không có? Con không biết nữa, con không muốn trở thành cơ thể bị lỗi đâu. Nếu vậy thì... Có thể là hệ thống bị lỗi chút thôi. Con cứ nói với mọi người con là nguyên tố nước đi. Ê, nguyên tố của mày là cái gì vậy? Là nước á. Vậy thì tao với mày hợp quá rồi. Tao là nguyên tố đất nè. Đâu, mày thử điều khiển nước tao coi coi. Thôi, mẹ tao bảo cơ thể tôi đang yếu lắm, không có làm được đâu. Gì kỳ vậy? Vậy là mày phải tăng cường sức đề kháng rồi. Hơi, thằng Tôm nó ỷ nó có nguyên tố lửa, rồi nó đi bắt nạt người khác kìa. Nè, mày là nguyên tố nước á, ra ngăn nó lại đi, đi. Nhưng mà... Nhân vậy gì nữa, nó muốn thiêu con Mary luôn kìa. Once upon a time, a few mistakes ago, I was in your sights. You got me alone. You found me. You found me. You found me. I guess you didn't care, and I guess I liked that. And when I fell hard, you took a step back. Without me, without me, without me. And he's long gone when he's next to me. And I realize the blame is on me. Nè, sao cậu lại làm vậy? Tớ chỉ lấy lại cái mạng sống hồi nãy của tớ thôi mà. Trả đâu nè. Bye. Xin lỗi nha, tớ bị bắt té. Sao cậu lại cầm cái đó? Bộ cũng không biết cảm giác bị đâm là như thế nào hả? Thì... nhưng mà... Đâu? Sao? Đã không? Cậu làm gì ở đây vậy? Không nhớ thôi, mà không biết nhảy từ trên đây xuống cảm giác như thế nào ta? Cậu muốn thử không? Thôi, tớ còn có một mạng sống à. Chán thế. Nếu mà còn một mạng sống thì cậu cho nó đi. Nè Như, cậu sao vậy? Không có gì đâu. Tao đi trước nha. Tao đã biết hết mọi chuyện rồi. Bộ mày quên tao là con cháu của chủ tịch nước hả? Mày đang bị chi lùng đó. Mày nói gì vậy? White shirt, now red, my bloody nose sleeping. You're on your tippy toes, creeping around like no one knows. Think you're so criminal. Bruises on both my knees for you. Don't say thank you, oh please. I do what I want when I'm wanting to. My soul, so cynical. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice and Không biết bây giờ giúp được gì nữa. Bây giờ chắc cậu ấy đang thi rồi á. Vậy cứ để cậu ta thi đi. Anh sẽ quăng vào đó một ít tiền để cho giáo viên chấm bài xem lại bài thi của cậu ta. Anh làm được chứ? Có tiền mua tiền cũng được mà. Thôi em đừng suy nghĩ nhiều nữa. Để đó anh lo cho. Vậy thì em yên tâm rồi. Alo Tony, cậu đậu chưa? Cậu đừng nói nữa. Tao rớt rồi. Sao thế? Tao chắc chắn là người chấm bài có sai sót gì đó. Thôi tao cúp máy nha. Giờ tao bận rồi. Nghề nghiệp tương lai của Tony sẽ là gì đây? Alo, tao nghe nè. Ê mày, hồi nãy tao có đi ngang trường đại học y dược, tao thấy Tony á, và tao đã thấy được quá khứ của nó. Khi xưa nó đã dùng độc dược để sát hại ba nó đó. Hả? Xin lỗi con yêu vì ba mẹ không đủ điều kiện để mua nhiều dung lượng hơn cho con. Đây là ổ đĩa flash, mọi thứ con học được đều sẽ nằm ở trong này, cho nên là con phải giữ cho kỹ, đừng có làm mất đi nhé. Dạ. Này, bộ nhớ của cậu được bao nhiêu vậy? 128GB á. Vậy cũng được rồi, tớ cũng vậy.
Trời đất ơi, tớ có 1 terabyte thôi nè. Wow, giàu thiệt á. Lớp học này chiếm 30 gigabyte. Ai không đủ dung lượng sẽ phải ra khỏi lớp. Này cậu có thể cho tớ 1 gigabyte được không? Tớ cần nó để tham gia lớp học này. Được chứ. Nhớ, đừng mà, nếu cậu bị tối đa hóa, cơ thể cậu sẽ suy sụp hoàn toàn đó. Cậu không thể tùy tiện cho gigabyte của mình như vậy. Vậy bây giờ phải làm sao mẹ? Con nói nhiều lắm luôn hả? Bây giờ nè, con phải dụ các bạn con nói từ cấm, như vậy con sẽ được thêm tuổi thọ. Hello, trùng hợp quá ta, đi chung đi. Ủa, đồng hồ đẹp quá vậy? Rồi có mày hả? Đúng. Tất nhiên rồi. Trời, xém nữa tao nói từ cấm rồi đó. Ê, hôm nay nhìn mày đẹp quá à. Trời, tao đẹp đó giờ mà. Chết, tao vừa nói từ cấm rồi. Tại mày nhá. Tôi chỉ khen mày xinh thôi mà. Ê, tí nữa tôi nhờ mùa mày chở tao về luôn. Không, mày bị gì vậy? Ấy chết. Mày có tình đúng không? Không làm gì đâu, mày tự nói mà. Mẹ ơi, hôm nay mày dụ được 10 người rồi mẹ. 10 người có là gì? Con phải dụ tụi nó nói nhiều lên, để con được sống lâu hơn nữa. Mà làm như vậy. Làm như vậy thì mẹ con chúng ta có khi sẽ được bất tử đó. Như vậy chẳng phải quá tốt sao? Gọi A là bún bò, B là cơm tấm, vậy C là gì? Xương bị chả hả? Để coi, hủ tiếu đúng không? Ôi, chúng ta chỉ còn một lượt trả lời thôi. Bò lá lốt. Đúng rồi. Đây là cánh cửa xuyên không gian đó. Cùng nhau trở về thôi. Trả lại cậu nè. Cảm ơn cậu vì sự hoán đổi này trong thời gian qua. Rồi, chuẩn bị sẵn sàng chưa? Ta nhất định sẽ thay thế công chúa trở thành một vị vua tốt. Khoan đã, tôi mới chính là công chúa thật sự, là nữ hoàng của vương quốc Ngũ Linh này. Người đâu, hãy bắt những kẻ tạo phản nó lại. Đúng rồi đó, bắt tụi nó quăng ra chuồng bò hết đi. Wow, hôm nay nhìn cậu xinh quá à. Cảm ơn nha, tôi biết mà. Ê, nè cái tên số xí kia, ai cho mày ngồi gần tao vậy? Nè, sao cậu lại nói cậu ấy như vậy? Thì nó số xí thiệt mà, tôi chỉ nói sự thật thôi. Ra chỗ khác ngồi đi mày. Ê, Chanel đen mới ra cái túi này đẹp lắm nè, coi đẹp không? Chanel là gì vậy? Trời ơi, sao mà quê mùa quá vậy? Đã nghèo thì ít ra cũng phải biết chút chứ. Hả? Cái gì vậy? Đứa nào dám nói mình vậy vậy? Ê mày, tự nhiên có đứa nói tao là kẻ bắt nạt, trong khi đâu có bắt nạt ai đâu. Là tao nói á. Sao mày lại làm vậy với tao? Mày còn là đứa giả tạo nữa. Quýnh lộn không? Cả lớp trật tự đi, còn tí rồi. Tao không biết đâu á, mày làm biến mất từ đó đi cho tao. Mày biết đó là điều không thể mà. Nếu như mà mày không làm biến mất mấy từ đó thì tao sẽ làm cho nó biến mất. Now that I got a taste, I think that I'd suffocate for every second that you aren't by my side. But now I'm stuck at the gate, a Lucifer's estate. I fell in love with a girl I met in hell, thinking about all the things, the way you pull my strings. I love the way you turn me on. I ain't Hades, but I'm the king. I'd do anything so that I could take you home. She drove me crazy, yeah. She drove me crazy, yeah. She drove me crazy, yeah. She drove me. Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, Grab girl? my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Let's go. Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes. Trying on all our clothes, clothes. Boys blowing up our phones, phones. Drop top and playing our favorite CDs. Pulling up to the parties. Trying to get a little bit tipsy. Don't stop, make it pop. DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No, oh, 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 oh. Don't stop, make
viên này. Một viên sẽ là mình ngủm, còn một viên thì mình sẽ được tăng tuổi thọ. Nếu như mà ăn cả 2 viên thì sao ta? Hả? Con số này có nghĩa là gì vậy? Như nè, con đã chọn viên thuốc để uống chưa? Dạ, con uống rồi. Nhưng mà mẹ ơi, sau khi uống xong thì con lại có số trên đầu. Nghĩa là sao vậy? Vậy là con không uống trúng viên thuốc được tăng tuổi thọ rồi. Hả? Đó là số ngày còn lại mà con được sống đó. Đây là tờ giấy số trúng giải 100 triệu. Bác sĩ hãy làm cho con trở nên xinh đẹp với. Được thôi. Bây giờ hãy làm theo ta nói. Em muốn trên cơ thể em được xinh đẹp giống ai thì hãy mang bộ phận của người đó vào đây cho ta. Hả? Ruby, Ken nhờ tớ đưa sữa cho cậu nè. Cậu ấy bảo cậu là uống liền đi. Nếu như cậu thích vị này thì ngày mai cậu ấy sẽ mua cho cậu á. Vậy? Kỹ hả? Vậy là chắc Ken đã nhận ra tình cảm của tớ rồi. Sữa ngon lắm á. Nè, cậu đoán xem cuộc thi sắc đẹp lần này có ai được điểm tuyệt đối không? Cái là Ruby. Tại cậu ấy bây giờ đang 9 điểm rồi mà. Đi thi nữa là lên 10 điểm luôn. Tớ không nghĩ là vậy á. Để coi. Tỏ tình với crush, đi ăn với Hannah, nói lời yêu thương cuối cùng với ba mẹ. Vậy là xong rồi á. Bây giờ ngủ. Ngủ là ngủm luôn. Chắc không đau đớn gì đâu ha. Là ủa, sao mình muốn ở nhà vậy? Ủa, là mình ngủm chưa ta? Con vẫn còn sống nè. Anh ơi lại đi coi nè. Em không thấy cái xác của con Như nữa. Vậy là con bé đã đi chưa? Em bình tĩnh đi, có khi con bé chưa chết đâu. Ủa, có chuyện gì vậy? Chả lẽ trời đất ơi, oh my god luôn á. This ain't build-a-bear. You don't get to pick and choose. Different ass and bigger boobs. If my eyes are bright or blue. This ain't build-a-bear. I'm filled with flaws and attitudes. So if you need perfect, I'm not good for you. Boys are always playing dolls, looking for the Barbie. They don't look like Ken, hardly have a heartbeat. Need someone who falls apart so he can play Prince Charming. If that's the kind of girl he wants, then he forgot. This ain't build-a-bear. You don't get to pick and choose. Different ass and bigger boobs. If my eyes are brown or blue, this ain't build. I'm too emotional. Your apathy is like a wounded soul. Maybe I'm too emotional, or maybe you never get it all. You look happy and healthy, not me. If you love me, care to ask. Good for you, you're doing great out there without me, baby. Like a damn sociopath. I just spent the night crying on the floor of my bedroom. You're so unaffected, I really don't get it, but I guess good for you. For you, I guess you moved on really easily.